chẳng ta dương riêng là số Hiragana chỉ mùi khi nia lên Japan ta có mọi khát về với dấu dương chập đàm tại đó thì mùi cứ nếu cứ là số nếu dương đang ấy cái tiền cùng đủ tỷ mùi quý hay nâng tí 7 cho dương mưa tờ 8 còn lao rằng thầy hay tí quý cứ đẹp tổng cho mùi nâng số y mình một đồng chẳng ní cái y chẳng dương cái điện an nhé y 7 cứ tí 4 cứ e o k ní an pi mùi an k mùi tiết cái an kha nhé tam style nhé bàn tay dương an cả màu hình ngôn chẳng k ki cứ ke cô sa si su sự năng cứ một rồi nhé se so ta chi sư te to na ni nu ne no ha hi fu he ho ma mi yeah ho ma mi mư mê mô ja dư jo ra ri ru re ro wa o không có tới ăn vội o ấy mỗi chỉ đồ phục sự mà nè cha là mỗi cái a i ư e o ka ki cư ke cô sa si sư yeah sư ấy se so ta chi sư te to na ni nu ne no ha hi phu he ho ma mi mư mê mô ja dư jo ra ri rư re ro
wa o chẳng cho bởi dương chăm vô về từ bậc hạt con này nè chia bị xét cứ độc biếtในการสอดแทรกตามกลุ่มนู้นบานត្រឹមត្រូវនិងការបញ្ចេញសំឡេងយើងរៀនអានអូខេ Oscar Samades arigatou gozaimashita ណាឃើញទេចឹងយើងរៀនអានមួយកុំបខំពេកA O I សេចក្តីស្រឡាញ់ A រូបភាពA ខាងលើA O ពណ៌ Q កឬក៏ខគីគឺគេកោខាគីផ្លែត្រឡប់ណាអាគីរដូវផ្លឹកឈើជ្រុះខយត្រីឈ្មោះខយអេគីស្ថានីយ៍រថភ្លើងសាស៊ីស៊ូមាត់សួចណាសេសូខាសាស៊ីអូស៊ុយកាអាសេគីសូគឺអ៊ីស៊ឺおはようございますこんにちはこんばんはたちてとタコ1机手時計にぬねのណាស៊ីផ្លែសារីខានីក្តាមហាហ៊ីហ្វឺហេហូហាហ៊ីតូហ្វឺគឺសំលៀកអំពាក់អូយ៉ាស៊ឺមីណាសាយម៉ាមីមើ
mẹ mẹ mộ mộ hạ sa mị mẹ dạ dạ dự dự dỗ dỗ ra ra ri ri rư rư rê rê rô rô khự rư mạ wa wa o o mm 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 mi càng waki waki